trôi qua đất trời của ta nhận tay Phật trong tay ta. Lòng dạt dào hạnh phúc rực ánh sáng như loài, đến tu kinh pháp hoa không dám khinh suất người, biết nguyện sẽ thành Phật, tâm Phật trong tâm ta. Tràn đầy nguồn diệu pháp tỏa chiếu trong tâm ta, đến tụng kinh pháp hoa trời đất cung kính lạy, vũ trụ lặng cúi đầu nghe lời kinh pháp hoa. Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta lại tụng kinh Bốn Môn Pháp Hoa.
Ngon lành. À. Đốt nén tâm hương rương Phật đài, ngũ phân dâng tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loài lên bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Đốt nén tâm hương cũng Phật đà, lòng thân gửi tận chốn bao la, cầu xin tam bảo thường gia hộ, đạo pháp hoằng thông đến mọi nhà. Đốt nén tâm hương ta bà, nhớ lời di huấn đức thích ca, cầu xin Bồ Tát tùng địa xuất, thầm giúp cho người tùng pháp hoa. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát Ma Tát. Tâm thế tôn mây trần không bền, thân của Ngài vô tận phước lành, từ bi cứu khổ độ sinh chúng con, đảnh lễ chỉ thần quy nghi. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới, nhất thiết chư Phật. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới, nhất thiết tôn pháp. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới, nhất thiết hiền thần tăng. Nam mô tối thượng thừa viên giáo, diệu pháp liên hoa kinh. Nam mô cửu viên thần thần đại ân giáo chủ, bổn sư thích ca mâu ni Phật. Nam mô pháp hoa kinh, chứng tín thiền đa bảo Như Lai. Chỉ tâm sám hối, con xưa đã tạo báo ác nghiệp, mê đều bởi vô thì tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con này xin sám hối, con xưa đã tạo báo ác nghiệp, đều bởi vô thì tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con này xin sám hối, con xưa đã tạo báo ác nghiệp, đều bởi vô thì tham sân si. Từ thân miệng ý mà sinh ra, tất cả con này xin sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Trước Phật đài con xin phát nguyện, cõi ta ba thì hiền độ sinh, thọ trì đông tùng chơn kính, quyết lòng tế độ chúng sinh muôn đời. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nghìn diệu pháp liên hoa phẩm tựa thứ nhất, tôi nghe như vậy một thuở nọ đứng Phật ở núi Kỳ Xà quật, nơi thần vương gia cùng chúng tỳ kheo 1.200.000, gồm cả La Hán và bậc 8 hiền con đang tu học.
Tam văn Bồ Tát thiên đường phạm luân bắt thổi tâm từ trải khắp trong gang coi nước được vận khen người, vì họ đã từng cứu độ vô số chúng sinh thoát khỏi khổ não. Lại có chư thiên hơn 70.000 từ trời từ thiên cho đến hữu đần cùng đều có mặt, 8 vị Long Vương, 4 Can Tát Bà, 4 Na Tu La, 4 Khẩn Na La, 4 Ca Lâu La cùng nhiều quyến thuộc tham dự pháp hội vua Ngã Xà Thế, cùng với quần thần những người hộ đạo quý trọng chánh pháp thần kính đảnh lễ. Cũng dường Như Lai Đấng Văn Cung vì các người phát tâm đại thừa mà nói kinh vô lượng nghĩa, dạy cho Bồ Tát những pháp bí nghiêu của các Như Lai. Nói kinh này trong đức Phật liền nhập vô lượng nghĩa, giữa tám buổi thân tâm bất đồng, khi đó trời mưa hoa mạn đà la ma nga mạn đà la mạn tu sa ma nga mạn tu sa cúng dường đức Phật. Và cả chúng ngôi thân đều rung động, bấy giờ tư tưởng bạch hào của Đức Thế Tôn phóng ra ngân giang chiếu khắp phương đông 1.800.000 cõi nước. Tất cả chúng ngồi đường Tây lục đạo, tự sinh từ ngục ngã tỳ cho đến cõi trời hữu đảnh, sinh từ luân hồi khổ não vô lượng. Lại thấy có văn ra đời thuyết pháp giáo hóa độ chúng nhị thừa và hàng nhân tiên, cũng thấy các vị Bồ Tát tùy thuần chúng sinh. Hiện các loài nghiên cứu gỗ ban vui thân tấu lục độ vạn hành trụ bằng bân tối, lại thấy sau Phật niết bàn phân chia xả lời. Chạy dừng tam bao đê trời người thờ bấy giờ di lặng, và hàng tử chúng đều rất ngạc nhiên trước việc là lùng từ chưa thấy, cho nên mới hỏi. Hoàng Vương Tử Văn Tu Sư lời vì duyên cơ gì mà có điểm này? Văn Tu Sư lời bảo đại chúng rằng vô số kiếp trước có Phật nhật nguyệt đăng minh Như Lai, mọi người cũng kính. Vì Ngài biết rõ thường tương các pháp giải đường mọi việc xảy ra trong đời, và vượt khó khăn làm thầy trời người. Là bằng tôn quý ta vì thân văn nói phạm tử đế, vì hàng trí thân nói pháp nhân duyên, vì hàng Bồ Tát nói pháp lục độ, làm cho chứng được nhất thiết trùng trí. Kể đó đến nay muôn văn đồng hiểu nhật nguyệt đăng minh tiêm tung ra đời, Đức Phật sáu cùng lúc chưa xuất gia, có 8 vương tử lẫn trị 4 phương đều được thái bình. Nhưng khi nghe vua thần Phật họ liền bỏ ngôi theo phần nghe pháp Đức Phật nhật nguyệt đăng minh, cùng nói vô lượng nghĩa rồi nhập vô lượng nghĩa chữ 8 buổi. Như Đức Thế Tôn sau khi xả đình Ngài nói pháp hóa khai, thì nhất thừa trải 60 kia, những người nghe pháp không thấy mệt mỏi như khoảng bữa ăn. Nói kinh này trong Ngài thọ phân ký cho Ngài Đức Tạng, rồi nhập niết bàn diệu quang pháp sư trì kinh pháp hóa trải 80 kiếp. Giáo hóa đại chúng trụ bằng bân tối 8 vương tử kia, đầy đủ đạo hành của chư Bồ Tát, nên đều thành Phật người thân sáu cùng hiểu là nhiên đăng thầy của trời người. Và cùng là người thọ ký cho Đức Thích Ca, trong 800 người học rộng tài cao, có một Bồ Tát ưa xây chùa tháp, thường đến nhà giàu đến đi đại chúng gọi là câu dân. Dù bị xem thương Ngài vẫn thêm tôn vốn trọng, cội lần ở càng Đức Phật nấy đủ từ tâm thường ở chánh định. Nên đường đến tôn tỏ kỳ kể đây, thân Phật hiểu là Di Lặc, còn diệu quang pháp sư chính là thân ta. Ở thời quá khứ ta thấy điểm này, cùng với trước kia đồng nhau không khác, cho nên nghĩ rằng Đức Phật sẽ nói kinh đại thừa diệu pháp liên hoa, dạy cho Bồ Tát những điều bí nghiêu của các Như Lai. Nam mô Pháp Hoa Hồi Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa Phật pháp sư thứ 10. Bây giờ Phật bảo Dược Vương Bồ Tát tất cả đại
đại chúng tỳ kheo nếu bà tắc ngưu bà di thiên long bát bộ, người cầu thánh văn người cầu Bồ Tát. Hai cơ Phật đạo mà ngỡ trương Phật nghe kinh Pháp Hoa, một câu một kệ một niệm tùy hỷ ta đều thọ ký vô thượng Bồ Đề. Sau khi Như Lai diệt độ, nếu có người nào thọ trì đọc tùng giảng nói biên chép diệu pháp liên hoa, phải biết người này đã thành vô thượng chánh đẳng chánh giác, vì thương nhân gian mà sinh lại đời, nếu ngái chế họ tội còn nặng hơn hủy bằng tám bảo. Còn ai khen người thì được công đức vô lượng vô biên, vì kinh này là bị nghiễu của Phật. Sau Phật diệt độ, nếu ngài thọ trì thì được chữ Phật hộ niệm. Có đứng tên lan di niệm bền vững và được gần Phật được phần thọ ký. Nếu ở chỗ nào có kinh Pháp Hoa nên dựng tháp bảo để mà cúng dường không cần trả lời. Vì trong tam mê có kinh Pháp Hoa là toàn thân Phật, nếu Bồ Tát mà chưa thọ trì được diệu pháp liên hoa, phải biết họ còn cần xa vô thượng chánh đẳng chánh giác. Vì như đào giếng ở trên cao nguyên mà thấy đất khô thì biển cắt nước còn xa, nếu tiếp tục đào cho đến đất ướt đất bùn thì biết sắp tuần đến nước. Tu đạo Bồ Tát cũng lại như thế, nếu nghe được kinh diệu và liên hoa thì biết họ đã gần đến vô thượng chánh giác. Nếu chư Bồ Tát mà nghe kinh này còn chưa nghĩa được là bởi phản tâm thân bằng, nghe kinh mà sinh sợ sệt là tăng thượng man. Sau khi Như Lai diệt độ, nếu có người nào muốn giảng kinh này phải vào nhà Phật mặc áo Như Lai và lên pháp tòa, rồi mới về chúng mà nói Pháp Hoa. Tòa của Như Lai là trị bát, nhà áo của Như Lai là hình nhu hòa, nhà của Như Lai là tâm tư bi quyết lòng độ chúng. Không vì việc khác nếu làm như thế, ta bảo trời người cùng với phi nhân ra mắt Pháp sư nghe Pháp cúng dường. Nếu người đến hay ta khiến kim cang bát bộ thiền thân che chở Pháp sư, nếu trụ chánh định thì thầy thân ta nghe ta thuyết Pháp tăng trưởng Phật về ai gần người này. Tâm cùng đường an và thấy hằng xa vô số chư Phật mau đến vô thượng Bồ Đề. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa vâng tụng địa dụng xuất tử 15. Bây giờ Bồ Tát từ các phương các chắp tay trên phần cho phép các ngài đọc tụng. Miền chép giảng nói Pháp Hoa rau văn diệt độ, coi ta bà lợi nghịch chúng sanh đức Phật từ chối lời thỉnh cầu này, vì ở ta bà đã có vô lượng Bồ Tát. Cùng cả quyên tuần đều có khả năng để làm việc ấy. Sau khi Như Lai diệt độ vẫn vừa dứt lời 3.000 thế giới rung động 6 cân. Qua rồi Bồ Tát bỗng nhiên xuất hiện, các Bồ Tát này thánh màu hoàng kim đủ các tướng tốt, đạo hành viên mãn đến rướng ta bao đần lễ hai đức Như Lai. Các Phật sự này trải 50 kiếp mà cả chúng hồi. Tưởng như nữa ngày vì nhờ thần lực của Ngài Thế Tôn, bây giờ Di Lặc và hơn 8.000 năm ra Bồ Tát trong pháp tuổi này rất đổi ngang nhiên, vì sự xuất hiện của nhiều Bồ Tát đầy đủ đạo hành. Nên mới bạch phần cầu xin quyết nghi Đức Văn Liên bảo các Bồ Tát này là đệ tử ta, do ta giáo hóa rau ghi thân đạo dưới cội Bồ Đề. Các Bồ Tát này có hình viện lý không nương trời người thường ở chánh định, cho nên các ông không thể thấy biết đạo hành của họ. Di Lặc Bồ Tát lại bạch Phật rằng: sao muôn năng ra đại sĩ vừa mới xuất hiện, họ là những người đã trong cánh lần ở vô lượng Phật mới được thần thông như thế, mà Đức Thế Tôn mới thành vô thượng Bồ Đề. Hơn 40 năm làm sao giao hóa đường chúng như vậy, con đã tin Phật không hề hư vọng, những cúi xin Ngài vì sơ phát tâm và chúng đời sau.
Ngài nói việc này cho họ hết nghi khỏi đoạt đạo. Nam mô A Tòa Hồi Thượng Phật Bồ Tát. Kính diệu và liên hoa phẩm Như Lai thọ lượng thứ 16. Bây giờ vẫn bảo đại chúng Bồ Tát các ông phải tin lời nói chân thành của Đức Như Lai. Các ông phải tin lời nói chân thành của Đức Như Lai. Đến lần thứ 3 Bồ Tát Di Lặc đại diện chúng hồi mà bạch Phật rằng: chúng con đã tin lời Phật, chúng con đã tin lời Phật. Bây giờ Như Lai thấy chư Bồ Tát đã 3 lần thỉnh mời bảo đại chúng các ông lắng nghe bí mật thần thông của Đức Như Lai. Tất cả thế gian đều cho Đức Phật chân tân họ tiến đến cội Bồ Đề gần thành gia giá mà thành chánh giác nhưng thiệt tự ta thành Phật. Nên nay trải qua vô lượng vô thiên tăng kỳ kia thường ở ta ba thì hiện sanh thân trong nhiều quốc độ thiên vạn giao và vô số chúng sinh thọ mạng sai các quỷ theo loại hình mà khái phương tiện. Vì vậy chân thân thầm thâm vi diệu nếu thấy chúng sinh và tiêu thừa đức mong tội nặng không thể thấy xa ta phải thì hiện thân hình giống nó bỏ tùng xuân giá thành đạo thuyết pháp. Rồi nhờ niên bàn để nó nhận được mà người ngắn ngủi vạn vật vô thường sinh tâm nhàm chán thâm nhầm phần đạo. Bởi Đức Như Lai thấy rõ thường tướng của mọi chúng sinh ở trong 3 cõi. Không có sinh đời nhưng vì vô minh vòng kiện ngắn che nên dân càng tân nam buồn gắng nhau tạo tội sai biệt. Nên Đức Như Lai phải dùng càng pháp đối trị như thế mới sinh căn lần. Nhưng thiệt từ ta thành Phật đến nay trải qua vô lượng vô biên tăng kỳ kia thừa nhờ kinh pháp hoa cảm thần thọ mạng thâm nhập pháo thân vĩnh hằng bất tử. Nhưng dùng phương tiện nói ra diện đồ vì nếu Như Lai ở lâu trên đời thời người đức mong không trọng tội lần hám mưa ngũ dục sinh tâm lười biếng. Vì họ nghĩ rằng Đấng Văn toàn năng luôn che chở họ không cần khổ công tu Bồ Tát Pháp. Vì như có một ông thầy thuốc giỏi chưa được nhiều bệnh lại có nhiều con khi có việc cha phải đi lâu ngày. Các con ở nhà uống lầm thuốc đồng làm mất bản tâm cha. Thầy cha về quỳ lại cầu xin thương xót cứu hộ. Nhìn thấy bần tràng ông điên căn chữa những khi đưa thuốc thì không chịu uống. Ông bèn tự nghĩ những đứa con này muốn được khỏi bệnh những sợ thuốc đắng nên mới bảo chúng ta này có việc lại phải đi xa. Nếu con uống thuốc thì khỏi bệnh hoàn nói giống ông liền bỏ đi. Rồi lâu sau đó cho người về bảo ông đã từ trần. Các con nghe tin rất tuổi kinh hoàng bèn lấy thuốc cụ đem ra sử dụng liền bước qua mình. Bây giờ người cha yên tâm trở lại mà bao căng con cha thật thường còn không bao giờ chết. Phật bảo đại chúng ta cũng như vậy. Thường trụ ta bà nhưng dùng phương tiện nói sẽ diệt độ để cho mọi người không còn ý lại có ta mà không chịu tu rồi đọa ác đạo. Nam mô Pháp Hoa Hồi Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu và liên hoa và văn biệt công đức thứ 17. Bây giờ Đức Phật lại bảo Di Lặc Bồ Tát. Khi Ngài hiện nói đó mạng dài lâu của Đức Như Lai thì có vô số Bồ Tát không thể tìm đến chứng đường vô sinh pháp nhân hoặc văn trì Đà La Ni nhà thuyết biển tài chuyển được vào luân bắn tôi và phát đại tâm cầu vô thượng đạo. Đồng văn và ma dân lời thì trời mưa hoa cùng bột chiêm đàn và càng tiến đi bao ngông như ý trân châu ma ni để cúng dường Phật và hàng tự chúng Đức Phật lại bảo Di Lặc Bồ Tát chúng sinh nào nghe thọ mạng dài lâu của Đức Như Lai mà sinh môn niệm tình dài ra được công đức vô lượng vô biên nhiều hơn công đức của người vô thí trì giới nhận nhục trong 80 muôn là do ta kiếp nêu hiểu nghĩa thọ lượng Như Lai thì có thể được văn sinh văn huệ nhân thiên chúng tri lại có thể thấy Thích Ca Như Lai ở kỳ xa quần thuyết pháp giáo hóa chúng đại Bồ Tát và thầy thế giới thật bảo của lô xá.
Nếu thấy như thế thì không cần dây chùa ta không dương mà chín với ngày ta đến đạo tràng trong thân của họ có sẵn Đức Phật. Ông bảo trời người phải nên cung dường như cùng chư Phật. Nam mô Pháp Hóa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu Phật Liên Hoa Phật Vô Môn từ ngày 15 bây giờ ngài vô tận đi quỷ gọi chạm tay ban với Phật rằng vì nhân duyên gì mà người thế gian người Bồ Tát này là quan thể ấm chính thức thế con mơ long chỉ giáo. Vân liền bảo này vô tận đi nên nghe cho kỳ công đức Quan Âm. Nếu có chúng sinh chịu nhiều đau khổ muốn câu ra khỏi thì niệm Quan Âm nhớ sưng bi tâm mà đường giải thoát. Nếu gặp là gian quỷ chư hại người hoặc gặp nạn trời đường trôi lửa cháy quan lại hình hình trói buộc không cùng là dần cướp trừ tâm sáng suốt chân niệm Quan Âm nhớ sưng bi tâm mà được khỏi nạn. Nếu người dân nên cùng với si mê bị mọi người chê là kẻ tham dục nhờ đứng trong sạch Bồ Tát Quan Âm ơi vừa phát tâm liền đường thánh tình sống trong thiền định trí tuệ lại sinh. Hầu rõ ngọn ngân không còn sân hình nếu muốn hậu vẫn còn được lâu dài cầu sanh con trai để mà nối dõi chỉ thân đảnh lễ Bồ Tát Quan Âm. Nhờ đại bi tâm mà sinh nam tử đứng tại thầy tổ đang băng ân hùng. Nếu phần bá hồng muốn cầu con gái chi thành lễ bái Bồ Tát Quan Âm thì cùng đường sanh hằng ngã tiên nữ. Trong tại đây đâu đứng ân vô trong vì thế cả công phải nên cung kính tình thần Quan Âm dù chỉ nhân tâm cùng được phổ biến công đức bằng người tích cực suốt cả cuộc đời. Quyền chỉ tôn thờ 60 ngày càng ra Bồ Tát để cầu phước lạc đến các cõi trời. Vẫn vừa dứt lời ngài vô tận ý lại nghĩ thêm rằng Bồ Tát tường vào trong thế gian bằng vương tiền nào mà tạo công đức cho người tin cực tu hành Quan Âm vượt mọi khó khăn mà lên bờ giác. Đức Phật đã biết việc của Quan Âm người ở thế gian không thể hiểu được nên ngài mới lượng dạy vô tận đi về những thành bị của Đức Quan Âm. Nếu dùng ngữ ngôn làm sao nói được con người siêu việt xuất hiện trên đời. Làm việc tùy thời tùy tâm niệm chúng thì nghiệp thương ưng để cứu hộ người sử dụng thuyền tướng ở trong biển khổ hóa độ tùy duyên. Nếu gặp chúng sinh là bằng đại nhân ngài hiện vận thân duyên và lời xin vượt hơn thân cả thơ bi giả độ chúng hằng xa. Nếu người lần xa những nơi ồn ào vào vần rừng sâu để cầu Phật trí ngài hành pháp tỷ khai thì cho người tăng trị truyền vời trên đời. Có do đó đường dân là biết gì vẫn nếu người chấp vật lại thích từ trường thì khắp muôn phương tìm thầy học đạo không hết phiền nào nghiệp trưởng lại tăng ngài hiện thân văn tu tự thành đế. Làm mơ kinh theo ngông đạo thiện tâm tận được yên mà lên bờ giác. Nếu cầu vượng lạc trên cõi thiên đàng thì ngài sẵn sàng làm trời để thích. Nếu sợ định giết hai mạng người ngài làm thượng trời tay công bảo sở diện dự trừ ta. Nếu bao ta ba ngài làm cư sĩ thể hiện chân lý trên cõi thế gian. Có lúc làm tăng hay làm phạm chỉ túc trị đa mưu. Nhờ về tôi ngờ đương văn thể tưởng bằng giàu sung rương Bồ Tát chẳng màng rù áo tự quan tìm đường giải thoát. Ở trường hợp khác ngài hiện tiểu vương giờ bằng biến cương nhân dân an lạc nói đạo giải toàn dạy chúng tu thiền đất nước bình yên thì ngài thoái vì biển báo chiết kể công đức của ngài đủ 30 ai thân hình biến hóa cứu độ tất cả người niệm dân ngài. Tôi chưa đến nay không bao giờ dân ta nay thần thần duyên bảo mọi người kinh trọng tôn thờ Bồ Tát Quan Âm ở trong người tâm đừng nên sao làm. Khi có gặp nạn thì nghĩa dân ngài thân cả hòa tai theo đây tan mất 10 phương chư phần cùng nói như thế. Bây giờ ngài vô tình ý lại ghi thêm rằng ta nên cùng dường đấng quan tự tại chuỗi ngọc như nghĩ lời nghịch trời người Quan Âm mỉm cười mà không chịu nhân.
văn giai tường tần về ba cung dương rồi bảo từ hàng tương do chúng tăng phá vô tần đi nhận ngọc pháp thi lời nghịch cho đời vẫn vừa dứt lời mọi người hoan hỷ thần tự pháp thi của đức Quan Âm. Ngài dùng mì tao vẫn ai chuỗi ngọc một cùng cho vật trở gọi vương gia một dân thích ca ta bà giáo chủ như vậy đã đủ tình huệ hai phần. Đại chúng ân cần đầu thân đảnh lễ cũng dường như thể công đức không lường. Bây giờ ở trong ngôi trường có ngài trì địa tu hành bố thí và sửa cầu đương được Phật người khen công phu để nhất nghe pháp chân thật lòng rất vui mừng. Cùng với ta muôn muôn ngàn chúng sanh đông vạn đại tâm cầu thần Phật đạo Nam mô Pháp Hoa Hồi Thượng Phật Bồ Tát Kim Diệu và Liên Hoa Phật Phổ Hiền Bồ Tát Quyến Pháp thứ 28. Bây giờ vô nghiền Bồ Tát giống dương thân đông từ đại ngoại đức vô rong cùng chúng Bồ Tát ban vô thiên long vượt qua các cõi đến kỳ giả quần ra mắn tín tôn và bật Phật quang. Sau phần diệt đồ phải làm thế nào để có cái này chính đức Như Lai từ bi chỉ giáo đức Phật liền bảo nếu ở đời sau muốn có kinh này. Tất cả quý thầy phải đủ bốn ban quyền lòng tu toàn theo kinh phạm hoa và biển nhìn ra như các đức Phật đầy đúng sự thần của tám thế gian viết trong căn lần nữa tâm niệm chúng. Bảo vệ sự trong cho mọi hàm linh và phải kiên tin tu tâm thiền quan tâm được bừng sáng thì có pháp hoa bốn biết là nhà thân trong pháp giới nếu được như thế tức Phật hiển tiền tự chúng bình yên mà lên bờ giác. Phật nguyện to đan toan ý Như Lai chính tâm trong ngoài rồi mới phát nguyện nếu người tu thiền trì tùng phạm hóa mà gặp chúng ma thương đến nhiều ngày con như chúng lại dùng sức thần thông làm ma phản tâm hộ trì diệu pháp. Nếu người chân bằng có tận ôn hòa ông kinh phạm hoa mà không hiểu nghĩa nên ngồi suy nghĩ thường trụ phạm thân con ra ẩn cần hiền hình dạy bảo làm cho thấu đạo tôn chỉ của kinh quan sát chúng sinh như là quyến thuộc. Nếu càng liệt môn tri kinh này mà không có thầy tận tình chỉ giao đối trường tam bảo pháp nguyện trì kính nhờ phận quang minh và phổ hiền lực tu rất tích cực trong suốt 3 tuần được thầy phổ hiền ngồi trên bậc tường. Phương nâng hoa lượng hoa sở ăn ra chư thiên tàn hoa công rồi kỳ nhạc tâm hồn thân toát vườn gọi thế gian đến coi thiền đàng ra mắt di lặc. Đường làm quyền thường đau rân đà thiên ghi đà hệ chuyên ta ba nghe đồ sinh vào tình thủ của Phật mười phương tất cả trí nhân cần nên suy nghĩ. Nhưng gì đang quy trên coi thế gian đến lúc mang chúng còn đem theo được rồi nên tích cực đúng pháp tu hành nhớ sức hiền mà lên bờ giác. Bây giờ đấng văn gan người phổ hiền là bằng đại tiên đô trí diệu phạm làm cho an là găm ca trời người dự đưa kinh này thiệt là hỷ hữu. Như vậy đã đủ 10 hành vô nghiêm đại chúng tinh chuyên thần tâm tô học người nào làm được những việc như trên thì thấy thính tôn cùng hàng tử chúng kinh hành tinh tận ở linh độ sống. Còn ca với vân không bao giờ dịch năng do phần diệt trên coi thế gian Bồ Tát tăng trạng thay ngài giáo hóa độ không tất cả dưới mọi dạng hình những yếu nghĩa kinh thì không sai khác. Quyền tôi giải toàn đồ không trời người không đến việc đời cơm ăn chỗ nghĩ và cũng không bị tam động làm phiền tâm họ là thiền thân làm giống Phật. Nhàng ban nhân thân gai thì nhân thừa đường phân cho đâu và trao y bát ngoài đạo cái ngang muôn hải người này từ chuốc hòa tái đời đời không dứt. Người ca vang thần công thân không lương Bồ Tát Phổ Hiền cũng nên nhân nhớ đại chúng phải nhớ theo đó tu hành nếu đủ lòng thân. Thế thường thầy vấn đề giới chân thân đường trụ phạm thân tai chúng ăn cần thần tâm tin thọ tất cả gồm có vô số hằng ra trăm ngàn muôn đức người trí thức bảo Phổ Hiền.
Hồ bám long thiên đều đường tam vui thân cả chúng hội đều rất vui mừng vững vai vô hiền đầu thân lễ. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Một lòng niệm Phật Di Đà, Tây phương cực lạc nở hoa sen vàng. Công dân phù quý không màng, liên trì hải hội tìm đang quý nghi. Từ rày quyết bỏ sân si, tu theo Phật đạo còn gì vui hơn. Quyết lòng tim đến linh sơn, cầu xin chư Phật hiền thân đủ đời. Niệm hoa vi tiêu tuyệt vời, thân quang đoàn tỷ rạng ngời. Thiện tông huệ năng thừa tử mãi lâm, giác hoàng điêu ngự lại tâm phu vấn. Con nay hạnh ngộ thiên nhân, huệ đăng thân kế hiền thân Phật đa. Tùy duyên độ chúng ta ba, Pháp Hoa thiền giáo thân là chân tông. Tu hành cần phải dùng công, lục căn thân tình lục thắng hiền bay. Có xin Bồ Tát các ngài, Pháp Hoa kính Phật tuyên bày muôn phương. Quán âm thể chi dẫn đường, văn thù khai thị dược vương cứu đời. Nguyệt quang di lăng tuyệt vời, vô hiền mười hành rạng ngời. Tâm tông quyết lòng độ tận chúng sinh, tam độ bát nạn trở thành lạc băng. Tờ xin Bồ Tát Kim Cang, tội ta phụ trần khai đàn Pháp Hoa. Cầu xin đại tướng dược xóa, đừng cho tà giáo ác ma đến gần. Cầu xin tơ địa sơn thần, ba con quyến thuộc xa gần tin theo. Cầu xin tin tự tỳ kheo, giữ tấm trong sân tu theo Phật đà. Cầu xin tất cả mọi nhà ăn chay niệm Phật lên tòa Như Lai. Cầu xin quá khứ vì lai, ba đời chư Phật hiền ngày thân vàng. Con nay mong thấy rõ ràng, quyết lòng tu niệm chẳng mang lời dân. Cầu cho những cuộc chiến tranh, mà ngày tân đang niệm danh Di Đà. Cầu cho những kẻ tâm tà, chưa vào địa ngục nhận ra sai lầm. Cầu cho khắp chốn tổng lâm, nơi nào cũng có thần tăng trụ trì. Cầu cho địa ngục ma tỳ, miền thần tan bảo liên trì Tây phương. Cầu cho hộ pháp thần dương, đầy năm phước cung dường tam tôn. Cầu cho tất cả thiên môn, Như Lai Bồ Tát nhiều hơn tăng phàm. Cầu cho khắp chốn già lam, tăng ni Phật tử chẳng tham sang giàu. Cầu cho đất nước đồng bào an cư lạc nghiệp dạt dào tình thương. Cầu cho tất cả mười phương, trở thành cực lạc thiên đường trần gian. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cùng duy trung thiên điều ngữ, vô thường y vương. Khai vạn từ ngữ, hung tiền kim thân tụ gì. Nhiệm thiên luân đỡ túc hà, ngọc tướng trang nghiêm. Thân thân niên chi giáo pháp tuyên dương vô lượng.
vô biên vô số kiếp vạn vạn thể chúng sinh chi hóa đạo. Đại hùng đại lực đại từ bi, thiệt duy công đức vô biên, tán than mạc cấp dạ dạ. Nhân tâm đảnh lễ Bồ Đề thọ hà hàng phục ma binh, nhất độ minh tinh đạo thân chánh giác bổn sư thích ca mâu ni Phật. Nhân tâm đảnh lễ Bồ Đề thọ hà hàng phục ma binh, nhất độ minh tinh đạo thân chánh giác bổn sư thích ca mâu ni Phật. Nhân tâm đảnh lễ Bồ Đề thọ hà hàng phục ma binh, nhất độ minh tinh đạo thân chánh giác bổn sư thích ca mâu ni Phật. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát, kính nguyện từ bi vô lượng phước trí vô biên, hành dài châu viên xa rời tranh cấu, không ưa tranh đấu chẳng thích hơn thua, bỏ tánh nô đùa chuyên tâm tu thiền quan, lấy huệ nhật phá trừ hôn ám, mượn đại bi tây sật tham sân, biến nhục thể thân pháp thân, mượn ta bà làm tình đồ, ra tay cứu khổ phương tiền đồ đời khắp cả mọi nơi, đồng về cõi Phật. Đệ tử chúng con xin hồi hướng vương bao này, phùng cúng kỷ niệm ngày Đức Thế Tôn viên thần đạo quả, nguyện cầu cho thế giới bình yên, dịch bệnh tiêu trừ, người người an vui hạnh phúc. Xin hồi hướng phước bao này về cho cha mẹ tôn thân, bà con quyến thuộc, các bậc ân nhân trong cuộc đời này của đệ tử chúng con, ai nấy sống đời bình an tự tại. Xin hồi hướng phương bao này về bao nhiêu hành thu túc trải oan khiên trong đời này, và vô lượng kiếp hãy đều tiêu trừ. Nguyện cầu đệ tử chúng con trong đạo tràng này, tôi diệt phước sinh căn lần tăng trưởng, kiếp kiếp đời đời dọc tiến tu theo lời Phật dạy. Kính lạy Đức Thế Tôn đạo tràng Phật tử chúng con, xin hồi hướng hết thảy phước báo này, nguyện cầu bình an cho hai vị Phật tử. Một là Phật tử Võ Xuân Giang, sinh năm Pháp Dân Quảng Hà, sinh năm Nhâm Ngọ. Hai là Phật tử Võ Chính Hải, Pháp Dân Quảng Sơn, sinh năm Đinh Sửu. Hai vị Phật tử đang trú tại Hoa Kỳ, nguyện mong ơn Phật từ bi thầm gia hộ, làm cho chư đệ tử thân khỏe tâm an, bình trường tiêu trừ tất giai như nguyện. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát Ma Tát, từ quy y Phật xin nguyện chúng sinh để theo đạo cả phát lòng vô thường, từ quy nghi pháp
xin nguyện chúng sinh thấu rõ cái bằng trí tuệ như biệt tự quy nghi tăng. Xin nguyện chúng sinh thông lê đại chúng nghe đại không ngại, nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều tròn thân Phật đạo. Phạm hoa thủ thân chúng đan đê đan đa bà ti đan đa và ta ni đan đa cụ sa lê đan đa su đa ri su đa ra bà ti Bunda Basi Ani Dharani Avatani Samvatani Sangha Parisite Sangha Nigatani Dhamma Parisite Janva Ruta Kosali Anurate Sima Vinedite Ngani Mani Mane Mamane Kinte Karite Samme Samita Visante Munte Mutpatame Samme Avisamme Sammasame Gade Sade Ngasine Sante Sani Dharani Aloka Base Raja Vesani Nidini Adiyantara Visite Utkule Asade Parade Sukhansi Asamasame Bunda Vilokite Dhamma Parisite Sangha Nigosani Banda Batta Sodani Mantra Sadate Rutta Kosaliye Ngasade Ngasava Natara Vakule Valodanga Mani Antaya Vale Manga Vale Mukke Ade Adavati Titcha Vati Chini Vichini Kichini Tindi Tincha Vati Swanga Ante Natte Vadatte Anade Nadi Kunadi Swanga Gane Gori Kandali Matangi Bukasi Sampule Rusali Swangang Ichime Nime Ruhe Stuhe Swanga tất cả muôn loài đến nghe kinh quyết lòng bỏ vòng để cầu chân cùng nhau dự phạm cho con mày chẳng phụ lời vàng của thiên tôn làm cho lời nghinh trộn nhân thế an muốn bỏ trần gian nổi ưu phiền nương theo diệu nghĩa mà tu tập khi màn duyên phàm được lên tiên luận về cõi Phật ngự đại sen nghiệp tưởng nhiều đời bóng lắng yên trần duyên bần nghìn tâm không thiết liệu ngộ phạm hoa chứng đạo thiên tâm tư mở rộng đến vô biên tương hào quang minh từ trang nghiêm mọi loài trông thấy lòng thân thản diệu quả bồ đề thể tịch nhiên nam mô hộ pháp chư thiên bồ tát ma tát nam mô ngô phạm chư thiên bồ tát ma tát ni nam mô hộ pháp chư thiên bồ tát ma tát nhất tâm đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hóa hội thượng Phật Bồ Tát nhân tâm đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hóa hội thượng Phật Bồ Tát nhân tâm đảnh lễ nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh pháp hóa hội thượng Phật A Bồ Tát
A Di Đà Phật. Kính thưa quý Phật tử, chúng ta mới tụng xong kinh tối hôm nay. Chúng con xin có cái thông báo cho tối ngày mai. Tối ngày mai thì chúng ta sẽ bắt đầu vào lễ là sớm hơn bình thường 10 phút. Tức là 8 giờ kém 10 thì sẽ bắt đầu live stream. Nhưng mà thực chất thì cũng là phát một bản nhạc. Rồi sau đó đấy thì chúng ta cũng sẽ có mặt với nhau. Có mặt với nhau rồi thì chúng ta sẽ dâng hương. Rồi chúng ta chỉ tụng tụng một phẩm kinh thôi. Ngày mai thì chúng ta chỉ dâng hương lễ Phật sám hối rồi tụng một phẩm duy nhất, thấy không? Phẩm chúng ta sẽ tụng cái phẩm Như Lai Thọ Lượng thứ 16. Và sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang bài sám và phục nguyện. Sau đó là có cái nghi thức Phật Thành Đạo. Tụng bài sám Phật Thành Đạo thì chúng con sẽ tập hợp và sẽ gửi lên trong ngày mai. Quý vị có thể chép lại hoặc là in ra. Rồi sau cái phần đó thì chúng ta sẽ dành ra với nhau 7 phút để ngồi thiền. Chúng ta sẽ trở về với không gian rừng xưa u tịch khi mà Đức Thế Tôn thành đạo. Chúng ta sẽ nghe tiếng chó tru, tiếng thú gầm, tiếng mưa rơi, tiếng từng con trăn nó trườn lên trên lá khô, và hình ảnh Đức Thế Tôn sừng sững ở dưới gốc cây Bồ Đề. Rồi sau đó ánh đạo của Ngài bừng lên trong đêm đen. Và chúng ta sẽ dành ra ngay sau cái phút giây đó thì chúng con sẽ đại diện sẽ dâng một cái đèn lên để dâng cúng Thế Tôn và đọc lên cái lời phát nguyện của huynh đệ chúng ta dâng lên Đức Thế Tôn trong cái ngày kỷ niệm ngày thành đạo của. Ở tại mỗi nơi, mỗi gia đình thì quý vị cũng nên sắm một cái đèn, có thể cái đèn cầy cũng được thôi. Thì lúc mà chúng con bưng cái đèn lên, thì nhiên không phải đèn này, hai cây này thì đang trưng. Thì ví dụ chúng con bưng cái đèn lên và chúng con nói lên lời ước nguyện, thì đại chúng sẽ cùng lắng tai nghe và cùng bưng cái đèn lên như vậy, để mình gửi gắm hết cái niềm tôn kính của mình lên Đức Thế Tôn. Thì làm xong tất cả những cái chương trình đó thì mới khoảng tầm 8 giờ 30. Thì sau đó chúng ta sẽ đến với chương trình 2 là cầu truyền hình trực tiếp. Ngày mai thì tất cả đội ngũ ekip gọi là kỹ thuật viên của truyền thông đạo Phật ngày nay sẽ có mặt hết ở đây trong căn phòng 9 mét vuông này. Sẽ có đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại của chùa Giác Ngộ, bởi vì ngày mai thì chùa không có việc, ngày mốt mới là lễ chính, cho nên là ngày mai thì sẽ có đội ngũ kỹ thuật viên chuyên nghiệp, máy móc chuyên nghiệp, 2-3 máy quay phim sẽ set up ở trong căn phòng này từ lúc 5 giờ chiều. Và chúng ta sẽ được trải nghiệm những cái cảm giác mà chúng con tin là quý vị chưa từng trải nghiệm. Chúng ta sẽ được giao lưu với các Phật tử chỉ như là qua màn hình thôi. Thay vì quý Phật tử phải gửi đi cho từng người thì quý Phật tử họ lại gửi về cho thầy, và thầy đã tập hợp lại nên một cái chuỗi những cái video. Ở giữa thì lúc đó thầy sẽ đóng vai là MC, điều phối. Ví dụ, kính thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với đầu cầu Hà Nội để được nghe, được tiếp xúc, gặp gỡ và lắng nghe tâm sự của các Phật tử từ Hà Nội. Thì ở trên màn hình sẽ xuất hiện cái video các Phật tử Hà Nội. Phật tử Hà Nội sẽ xuất hiện lên trên màn hình và tất cả cùng nói lên những cái cảm xúc hân hoan của mình gửi đến Đức Thế Tôn và lời chúc cho đạo tràng. Sau đó chúng con sẽ nói cảm ơn Phật tử Hà Nội. Bây giờ chúng ta sẽ dời gót đi vào lên Tây Nguyên, chẳng hạn gặp Phật tử Đắk Lắk, thì video Phật tử Đắk Lắk sẽ xuất hiện trên màn hình và chúng ta sẽ được lắng nghe từng lời đó. Rồi chúng con nói chúng ta sẽ tạm thời rời Đắk Lắk để trở về Đà Nẵng để thăm đạo tràng Pháp Hoa Đà Nẵng.
thì hình ảnh video quay các cái Phật tử Đà Nẵng nói những cái lời ca tụng Đức Thế Tôn, nói lời tri ân đạo tràng, hát những khúc ca để tặng đạo tràng sẽ xuất hiện trên màn hình y như họ đang livestream. Rồi khi chúng con nói bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang đầu cầu của Hoa Kỳ để đến với tiểu bang ví dụ như Florida hay là Texas, thì trên màn hình sẽ xuất hiện cái video các Phật tử tại Florida hay Texas hay là California phát biểu sẽ xuất hiện trên này. Nói nôm na là quý vị đã từng xem những chương trình cầu truyền hình trực tiếp của đài truyền hình, ví dụ như đêm giao thừa đi, các vị xem đầu cầu Hà Nội, đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh, đầu cầu Cần Thơ, đầu cầu Đà Nẵng như thế nào, thì tối mai các vị cũng sẽ được trải nghiệm như vậy. Những cái chương trình cầu truyền trực tiếp thì người ta đầu tư rất là nhiều tiền, che kỹ thuật rất là khủng khiếp, đội ngũ hùng hậu ấy, vậy mà nhiều khi nó còn trục trặc. Nhưng mà ngày mai thì sẽ không trục trặc, trừ khi điện cúp thôi, trừ khi điện nó cúp thì thua, còn lại là nó sẽ không trục trặc. Và do vậy đó, chúng ta cùng nhau tham dự cái lễ Phật Thần Đạo Hoa Đăng online, cầu truyền hình khắp mọi người mọi nơi trên thế giới. Và để làm chi? Không phải là chúng ta khoe cái đạo tràng của mình rộng lớn, mà mục đích là chúng ta sắp ẩn nhau để thấy rằng là hữu cầu thì tất ứng. Trên đầu ta luôn luôn có chư Phật, Bồ Tát, Hộ Pháp, Thiền Thần và Ngài Phổ Hiền nâng đỡ. Khi ta khởi tâm tu thì ta sẽ được Ngài nâng đỡ và trợ duyên cho ta tu. Khi ta muốn dừng xây kiến lập đạo tràng thì sẽ có Tam Bảo ở trên đầu ta, chư Thiên, Hộ Pháp, Long Thần và đặc biệt là Ngài Phổ Hiền sẽ dắt dìu cho ta. Đấy, chương trình tối mai là như vậy, rất là sinh động, rất là đặc biệt, đừng có ai bỏ lỡ. Tối mai thì cũng có lời khuyên chân thành là quý vị nên khuyên người nhà của mình cùng tham dự, sạc điện thoại cho đầy pin. Nếu được nữa thì kết nối sẵn ra cái loa Bluetooth luôn cho nó to. Đây chúng ta cùng gặp gỡ nhau đêm mai thì đấy, cái chương trình là như vậy. Thì ngày hôm nay là chúng con sẽ đã đóng không nhận thêm video nữa vì đã nhiều quá rồi. Chúng ta dự kiến là khoảng 5 video nhưng mà bây giờ là đã có đến 6-7 video rồi. Đà Nẵng á, 2 video, một video tập thể, một video cá nhân. Hà Nội 2 video, một tập thể, một cá nhân. Đắk Lắk, Thái Bình, Bắc Giang, Hoa Kỳ, này, Quảng Trị, Huế, Thanh Hóa cũng có này, Nghệ An cũng có. Thôi, có bao nhiêu thì hay bấy nhiêu, thấy không? Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ kết thúc ở đây. Hôm nay chúng con vừa mới lúc này từ 6 giờ đến 8 giờ, 6 giờ đến 8 giờ thì giảng cho lớp giáo lý nâng cao kinh Trung Bộ. Chạy lên đây set up cho nên là bị trễ mất. Bây giờ chúng ta sẽ kết thúc ở đây. Rồi ngồi thiền ha, quay trở lại để ngồi thiền. Ở đây chúng con xin phép không chia sẻ với đại chúng vì lý do sức khỏe cũng như là có một số cái việc cần phải làm xong đấy. Như vậy chúng ta sẽ dừng ở đây, hôm sau để chia sẻ. Quý vị hoan hỉ nhá. Quý vị nhớ chia sẻ video này về này. Lúc chiều là có chiều cái video là giới thiệu cho chương trình ngày mai đó. Quý vị nhớ chia sẻ mình tay về trang của mình ha, gửi các bạn bè nhé, để mình giới thiệu với họ cái chương trình tu học lời lạc của mình. Lý do gì có món ăn ngon mà ăn mình. Rồi, xin chào đại chúng nha.
Tát nhận thấy Phật trong tay ta. Nam diệu pháp thiên hoa kinh, Nam diệu pháp thiên hoa kinh. Đến tụng kinh pháp hoa, thấy ta và Phật đà, lòng dạt dào hạnh phúc, rực ánh sáng như lai. Đến tụng kinh pháp hoa, không dám khinh xuất người, biết người sẽ thành Phật, tâm Phật trong tâm